Cùng mình đi trải nghiệm phiên chợ Quán Vương nhé cả nhà. Chợ Quán Vương chỉ họp vào các ngày mùng 2, mùng 7, 12, 17, 22 và 27 dương lịch hàng tháng. Hôm nay mình đi thì cảm giác chợ cũng không đông lắm. Chỉ vào những dịp gần Tết hay các ngày lễ lớn thì nơi đây mới thật sự nhộn nhịp, người mua kẻ bán tấp nập. Dù không quá đông nhưng chợ vẫn có đầy đủ các mặt hàng thiết yếu. Đặc biệt phần lớn rau củ, trái cây và nhiều loại thực phẩm theo mình thấy đều do chính bà con trong vùng tự trồng, tự nuôi rồi mang ra bán nên rất tươi ngon và giá cũng phải chăng. Mình rất thích không khí bình yên ở những phiên chợ quê như thế này. Không ồn ào, không quá náo nhiệt mà lại rất mộc mạc, gần gũi. Nếu có dịp ghé qua đúng ngày họp chợ, mọi người nhớ dành chút thời gian trải nghiệm nhé. Biết đâu lại tìm được những món ngon và cảm nhận được nét đẹp rất riêng của chợ quê.